Rồi, xin chào bà con. Bữa giờ kẹt công chuyện nhiều quá, không có thời gian để mà làm mấy clip nào hết. Thì hôm trước mình làm mấy clip thì cũng được mọi người comment đồ một mớ, nói chung cũng mừng. Thì hôm nay làm thêm một cái nữa mà nó ngắn ngắn hơn cho mọi người xem cho nó dễ. Hôm nay mình giới thiệu với mọi người một cái bạc đạn chuyên cho các dòng máy gọi là cái máy gặt đập liên hợp và cái xe chở lúa. Thì ở thị trường Việt Nam là có hai cái hãng cung cấp chính cho nó là cái hãng Kubota là cái nhà sản xuất lớn nhất thế giới, và cái thằng nhà Yanmar. Bạn có thể thấy cái Yanmar này nó nằm ở trên cái sân vận động á, ông nào hay coi đá banh thì sẽ thấy. Thì cơ bản nó có 3 loại bạc đạn thôi, là cái loại bạc đạn kim, rồi cái loại bạc đạn tròn và cái loại bạc đạn đũa. Ba thằng nằm ở giữa này. Đó là ba cái bạc đạn, ba cái loại bạc đạn nằm trong cái hai cái loại máy này. Thì nói về cái máy gặt đập liên hợp thì cái máy gặt đập liên hợp là cái gì? Cái tên nó nói lên tất cả rồi đó, nó vừa gặt nó vừa đập thì nó gọi là cái máy gặt đập liên hợp. Mình có để ra trên hình các dòng máy như là AWP DC, DC70, DC70 Plus, DC95, DC105, rồi các máy cộ đó mình cũng để trên hình hết cho mọi người xem. Thì về cái máy gặt đập liên hợp thì nó có 3 cái vị trí mà nó sử dụng bạc đạn. Thứ nhất là cái dàn cắt, thứ hai là cái hộp số, thứ ba là cái dàn chân. Còn cái thằng máy cộ thì nó có 2 vị trí nó sử dụng là cái hộp số và cái dàn chân. Về cái dàn cắt của cái thằng máy gặt đập liên hợp thì nó chỉ sử dụng có một mã, đó là cái mã 6302 của bích, thì nó là đạn tròn nữa, đạn tròn bình thường nữa. 302 nó cũng chỉ là đạn tròn, mà nó sẽ sử dụng là cái bạc đạn có bích nha, sắt cũng được, bích nhựa cũng được. Tiếp theo là cái bạc đạn hộp số, thì cái bạc đạn hộp số nó sẽ ít hư hơn là cái bạc đạn của dàn cắt. Thì các dòng máy đời đầu được chế tạo nó sử dụng cái hộp số, nó xài cái bạc đạn tròn với hai cái mã thông dụng là cái mã 304 và cái mã 206. Thì trong hộp số nó thường nó xài trống, hộp số mà bạc đạn hộp số nó phải xài trống, tại vì nó cũng không có cần bích, nó sử dụng nó bôi trơn bằng cái nhớt của cái hộp số luôn. Tiếp theo là cái dòng máy mà nó sau này á, nó chế lại á, thì nó sử dụng cái bạc đạn đũa. Đó, đây là cái loại bạc đạn đũa. Đây là NG nè, NG thì nó rút ruột, còn đây là NF thì nó rút cái vỏ rồi. Thì hai cái loại này trong hộp số nó sẽ thường nó sử dụng, nó ưu tiên hơn là cho cái bạc đạn mà nó có cái rế này bằng nhựa. Đây mọi người thấy, đây cái rế nhựa nè, đây là nó bằng nhựa, chất liệu nó bằng nhựa. Còn đây là cái rế sắt, chất liệu nó bằng sắt, ưu tiên sử dụng cái này hơn. Rồi một loại nữa cái bạc đạn kim sử dụng có một cái gì không? Đây cái mã mà thông dụng là cái HK2520. Còn hồi trước đó là cái mã bạc đạn gì đó của hãng Kubota nó sản xuất đó, AZ gì mình không nhớ chính xác. Còn trong cái máy cộ thì nó sẽ sử dụng là cái hộp số Word, nó xài cái đạn tròn 305, 306, 208. Sau này nó thay bằng là NG 305, NG 206 và NG 208 hoặc là 2208. Thường nó chế vào. Giờ nó có một cái loại bạc đạn trà nữa, là nó mã là 688911 hay còn gọi là BT 688911. Đó, nó chỉ sử dụng nhiều đó thôi. Còn cái dàn chân của hai thằng này thì gần như nó giống nhau, nó giống như cái bánh xe tăng vậy đó. Cái bánh xích của xe tăng thì nó có hai cái bánh nữa đó, hai cái loại bánh mình có để trên hình cho các bạn xem, là cái bánh tăng và cái bánh đè. Thì cái bánh tăng nó chủ yếu nó sử dụng cái bạc đạn là mã số là 6308. Để mình lấy cái 6308 cho mọi người xem. Đây, mình sẽ để kích thước thằng 6308 này trên hình. Đây là cái mã SKF 6308. Còn cái bánh đè nó sử dụng nhiều nhất, cái bạc đạn thông dụng nhất của nó là 6206. Đây, 206 bích sắt. Thì đối với cái bạc đạn mà bánh tăng và bánh đè này á, đa phần á là mọi người sẽ không có sử dụng cái bích. Lý do là để cho nó giảm cái chi phí lại. Bạc đạn trống thì sẽ rẻ hơn bạc đạn bích. Và sau khi cái bạc đạn nó ráp vào với nhau
ví dụ như hai cái 206 ráp lại nhau, nó sẽ có một cái phốt trắng chặn ở ngoài. Cái phốt trắng này nó có cái nắp để mà mọi người châm dầu vào, châm mỡ bò chứ, châm mỡ bò vô để cho nó bôi trơn cái vòng bi, bôi trơn cái bạc đạn ở trong. Thì nó không có cần cái nắp này nhiều. Còn một số anh thợ anh kỹ hơn thì anh xài cái nắp thôi, nó chặn lại khi mà cái phốt ở ngoài nó xì thì nó vẫn chặn được nước, nó vẫn chặn được nước, chặn được bụi bẩn vô để nó tùy người. Một số thông tin thêm cho mọi người thì cái dàn chân nó sử dụng là thêm các mã như là 305, 306, 207, 208. Một số ít thì họ sử dụng cái thằng 20, đây cái mẫu đạn 20. Sau này thì họ chế thêm là sử dụng cái đạn 6310, 6310. Đây là cái đạn 6310 của FPG, một mặt bích, một mặt bích sắt, một mặt trống. Cái dàn cộ nó chạy thì nó sẽ làm hư cái máy, nó hư cái bạc đạn nhiều hơn là so với cái máy cắt. Máy cắt là máy gạt đập liên hợp đó. Lý do là bởi vì nó chạy nhiều, nó cộ rồi nó chở, mà nó chở ra chở vô thì nó hư nhiều hơn, đơn giản như thôi.